Vâng, hình ảnh rất đẹp phải không quý vị các bạn? Mời quý vị các bạn cùng đến với sới vật dân tộc cổ truyền thôn Đông Bích, xã Đông Thọ, Yên Phong, Bắc Ninh 2025. Trận thi đấu giữa người đẹp Anh Thơ. Vừa rồi thì trai làng kiêm MC của lễ hội vật năm nay Văn Điều. Một số hình ảnh làm chậm khá bắt mắt ở trận thi đấu này. Trận thi đấu giữa MC của lễ hội vật truyền thống thôn Đông Bích năm nay và đồng thời cũng là trai làng thôn Đông Bích. Trận đấu được mong chờ suốt trong 3 ngày lễ hội của thôn Đông Bích, Đông Thọ 2025. Các trọng tài ban tổ chức đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để trận đấu được diễn ra. Tuy hơi dài dòng một chút nhưng đây cũng là cái hay, cái đẹp, cũng là cái riêng trên sới vật dân tộc cổ truyền thôn Đông Bích, Đông Thọ 2025. Ban tổ chức đang PR Anh Thơ của chúng ta rất nhiều. Trận đấu đã được quyên góp số tiền từ ủng hộ từ người hâm mộ cũng như toàn bộ người dân của thôn Đông Bích đã đổ về sới vật trung tâm ngự trong khuôn viên của chùa như vậy là hai ông đồ bà đồ của chúng ta sẽ thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc, đặc biệt là các trận thi đấu vật dân tộc trên các mặt sân sới vật hội làng. Xe đài rất chuyên nghiệp anh em ạ. Một điệu xe đài khá lý tưởng, khá lý thú của Văn Điều, trai làng Đông Bích. Trai đã lần đầu tiên lên sới vật và trước sự cổ vũ rất nhiệt tình của khán giả nhà thì anh đã không thể nhịn được cười. Đấy, đó là một điều không đúng trên các mặt sân sới vật hội làng. Như vậy là các trận đấu đã bắt đầu rồi. Ngay lập tức thì Anh Thơ đã có những đòn tấn công phủ đầu. Liệu ngày hôm nay trai làng Đông Bích Văn Điều có thể làm một điều gì đó mới lạ trên mặt sân sới vật hội làng của mình hay không? Liệu Văn Điều có thể qua được ải mỹ nhân ở trận đấu này hay không? Tất cả các trai làng phần lớn đều bị Anh Thơ của chúng ta đánh bại phần lớn. Và ngày hôm nay thì Văn Điều có làm được điều mà rất nhiều trai làng đã không làm được. Thời tiết đầu xuân rất đẹp đến với ủng hộ lễ hội vật thôn Đông Bích, có nắng, có gió và có cả cái ấy và cái đó ngoài sới rồi. Trận đấu tiếp tục. Anh Thơ ngay lập tức tấn công. Văn Điều định lên sới để trêu hòa ghẹo nguyệt hay để giành một thắng lợi, gỡ gạc lại chút danh dự cho rất nhiều các trai làng đã bại trận dưới tay của người đẹp Anh Thơ. Văn Điều đã thấm mệt rồi sau màn solo ít phút thôi. Điều đó dễ hiểu thôi, bởi vì
Văn Điểu, nghề chính của Văn Điểu là MC. Hiệp 2 bắt đầu. Thốn rồi. Trai làng Đông Bích rất e thẹn. Trận đấu tiếp tục. Văn Điểu chuyển sang môn kéo co rồi. Anh Thơ thực hiện những đòn đánh làm gì đây? Văn Điểu đánh miếng dưới rồi, đang lăng ngoáng ở khu vực biên giới. Văn Điểu bốc một. Văn Điểu cần phải thực hiện những đòn đánh sâu và hiểm mới có thể đánh bại được người đẹp Anh Thơ của chúng ta. Vẫn là một pha bốc một của Văn Điểu. Trai ba làng Đông Bích rất điển trai. Hai đội đang thi đấu khá căng. Anh Thơ làm gì đây? Văn Điểu cũng vặn vào sông quê rồi. Chúng ta chờ xem là trọng tài sẽ xử lý như thế nào ở tình huống này. Ngã thì rõ ràng rồi. Như vậy là trọng tài đảm ra hiệu tiếp tục thi đấu. Trước đó là một động tác khá huyền chuyển của người đẹp Anh Thơ. Văn Điểu lại chuyển sang môn một đòn đánh của Anh Thơ. Anh Thơ đang thực hiện pha bốc một, bốc cái chân kia. Như vậy là ngoài sới rồi. Hai đội của chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa thảm. Trận đấu đang diễn ra khá vui nhộn. Và như vậy là Văn Điểu, trai làng Đông Bích đã thở bằng tai rồi, đã phải ra ngoài biên nằm nghỉ rồi. Vậy trận đấu tiếp tục. Sau khi tiếp nước và nghỉ ngơi thì bây giờ trai làng Đông Bích tiếp tục thi đấu. Không được nói thầm. Không biết là trai làng Đông Bích thủ thỉ điều gì đó vào tai của Anh Thơ. Và ngay lập tức thì thi đấu sau giờ thời gian nghỉ thì thi đấu rất hăng. Liên tục là những màn solo. Trai làng có vẻ thay đổi chiến thuật rồi. Thi đấu nhanh rồi. Làm gì đây? Bốc một. Như vậy là Văn Điểu đang dùng đòn thiết đầu công. Bốc một. Sang sau làm gì đây? Một đòn gọi là chống ép bê tông. Rồi thì trai làng đã có một miếng thủ rất khôn ngoan. Một pha bốc một sang sau và Siridon định ăn tươi nhút sống Hot Girl Anh Thơ, nhưng đã bị một pha phản đòn cực kỳ hay của Anh Thơ. Một pha chống ép cọc anh em ạ. Một chiến thắng tuyệt đối ở tình huống này. Không biết là liệu ban tổ chức sẽ xử lý như thế nào, có giống như tình huống trước đó hay không. Trước đó thì Anh Thơ cũng có một pha tì đè, và lần này thì trọng tài đã công nhận chiến thắng cho người đẹp Anh Thơ. Như vậy là Anh Thơ đã có một pha phản công và giành thắng lợi tuyệt đối trước trai làng Đông Bích ở trận đấu này. Và bây giờ là phần công bố giải thưởng. Ban tổ chức cũng như nhân dân thôn Đông Bích dành cho
cả ông Đô và bà Đô của chúng ta ở trận đấu này. Những lời động viên và một cái bắt tay rất ngọt ngào. Ban tổ chức sẽ làm những ban tổ chức sẽ trao những phần quà, phần thưởng và động viên cả hai đội của chúng ta. Đây là một nét sau trận đấu thì trai làng Đông Bích đã nói lên cảm nghĩ của mình. Trận đấu diễn ra với nhiều các cung bậc cảm xúc khác nhau, vui, nhộn, mang lại tiếng cười tại sới vật thôn Đông Bích, Đông Thọ, Yên Phong ngày hôm nay. Và cũng đã khá lâu rồi thì lễ hội đấu vật dân tộc cổ truyền thôn Đông Bích mới được tổ chức trở lại do nhiều lý do khách quan. Bây giờ là cảm nghĩ của Hot Girl Anh Thơ. Một nụ cười rất duyên dáng. Anh Thơ của chúng ta cũng rất e thẹn trước mặt khán giả thôn Đông Bích, và một phần quà xứng đáng dành cho anh Thơ. Trai làng sau khi được vật với gái đẹp, một cặp trai tài gái sắc, đã nói lên rất nhiều cảm xúc trước bà con nhân dân, cô dì chú bác, anh em họ hàng dân làng của mình. Và như vậy là một cử chỉ rất đẹp. Trai làng Đông Bích đã tặng lại một phần thưởng của mình trị giá 1,5 triệu cho Hot Girl Anh Thơ sau một trận đấu nảy lửa. Và con thì anh sẽ cùng tiến vào ban tổ chức và chùa làng. Con xin làm lễ vào tổ nhà chùa để ban tổ chức Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi trận thi đấu rất nhiều cung bậc cảm xúc trên giới vật Đông Bích. Nếu quý vị các bạn thấy hay, quý vị các bạn chia sẻ để mọi người cùng được xem, và đừng quên đăng ký kênh, rung chuông để ủng hộ cũng như đồng hành cùng 24 giờ Sport trong các trận đấu.